Hello, cùng ăn cơm với mình nha. Hôm nay mình tự nấu cơm, ăn một bát cơm này, dưa chua. Hôm nay mình có một cái món nữa rất là ngon, nữa là vách ngăn luộc. Uhm, Nước mắm siêu chấm ớt, ngon dã man. Thật sự là lúc nào mình phải tự pha nước mắm mới thấy ngon đấy. Nem rán. Đó. Nem ngon quá. Đó. Dưa chua với thịt luộc. Dưa chua này à? Vách ngăn luộc. Và xong đấy. Mình không ăn được cà nhưng mình rất thích dưa chua các bạn. Siêu ngon. Gà lai chọn nó dai lắm. Best seller hôm nay là dưa chua ăn với cả thịt luộc. Nem chua cũng nem rán vô cùng ngon. Chim ít ăn rau toàn ăn thịt. Ngon ạ. Xin chào.